Nếu bạn đang băn khoăn không biết bắt đầu học tiếng Anh từ đâu và học như thế nào, hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com. Tại đây, Hana có tất cả các chương trình giúp bạn có thể giao tiếp tiếng Anh thành thạo. Hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com và đăng ký theo hướng dẫn để lựa chọn cho mình khóa học phù hợp nhé! Let's go! Đây là một ca khúc rất giản dị, chỉ có tiếng piano và giọng ca say đắm. Nhưng bên trong nó lại chứa đựng tình yêu nồng nàn, lớn lao mà nam ca sĩ John Legend dành cho người vợ của mình là Chrissy Teigen. Đây cũng là ca khúc hiếm hoi, không có tiếng trống, nhưng lại là ca khúc thành công nhất trong sự nghiệp âm nhạc hơn 10 năm của John Legend. Chắc hẳn các bạn đã đoán ra được bài hát đó là bài hát gì rồi đúng không nào? 'Cause all of me loves all of you. Không thể là một bài hát nào khác, All of Me chính là ca khúc mà hôm nay chúng ta sẽ học. What would I do without your smart mouth, throwing me in and you kicking me out? Got my head spinning, no kidding, I can't beat you down. Thành ngữ smart mouth dùng để diễn tả việc ai đó nói năng thiếu tôn trọng người khác. What would I do without your smart mouth? Anh sẽ phải làm gì khi không còn được nghe những lời nói thiếu tôn trọng của em nữa? Draw somebody in có nghĩa là lôi kéo ai đó. Draw somebody in. Và trái nghĩa với nó đó là kick somebody out, là đẩy ai đó ra xa. Kick somebody out. Drawing me in and you kicking me out. Kéo anh lại gần và rồi em lại đẩy anh ra xa. Động từ spin có nghĩa là quay vòng. Spin. Spin. Pin somebody down có nghĩa là giữ chặt ai đó. Pin somebody down. Got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. Em làm đầu óc anh quay cuồng. Anh không đùa xíu nào. Anh không thể giữ chặt lấy em. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. To be going on có nghĩa là đang diễn ra. Going on. Going on. What's going on in that beautiful mind? Chuyện gì đang diễn ra trong tâm trí xinh đẹp đó? Magical là kỳ diệu. Magical. Magical. Mystery là sự huyền bí. Mystery. Mystery. Dizzy là chóng mặt hay choáng váng. Dizzy. Dizzy. Hit động từ là va chạm hay đánh. Hit. Hit. I'm on your magical mystery ride and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. Anh đang trên cỗ xe kỳ diệu và huyền bí của em và anh chênh choáng không biết vì đâu, nhưng anh sẽ ổn thôi. Ý của chàng trai đó là cách hành xử của người yêu anh làm cho anh trở nên choáng váng và không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Anh giống như một người bị cô điều khiển vậy, nhưng không sao cả, rồi anh sẽ ổn thôi. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. Thành ngữ head underwater dùng để ám chỉ ai đó đang rất khó khăn về mặt tài chính.
head under water. 比如 ,He has lost his job for 3 months, and now his head is under water. anh ấy đã mất việc 3 tháng nay rồi, và bây giờ anh ấy đang phải sống chật vật. My head's under water. Anh đang phải sống chật vật, nhưng anh ổn. I'm breathing fine. Động từ breathe là thở. Breathe. Breathe. You're crazy and I'm out of my mind. Em thì điên dại, còn anh thì như người mất trí. Out of mind. Mất trí. Out of mind. Out of mind. Các bạn nhớ nói âm nhạc. And I'm out of my mind. And I'm out of my mind. Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Cause all of me loves all of you. Bởi vì anh yêu tất cả con người em bằng tất cả con người anh. Nói em nào. Cause all of me loves all of you. Yêu những đường cong và những nét sắc sảo của em. Danh từ curve là đường cong. Curve. Edge là đường biên hay đường nét. Edge. Edge. Nói em nào. Curves and all your edges. Curves and all. Curves and all. Tình yêu là thứ có thể xóa nhòa mọi khác biệt. Không chỉ những cái đẹp mới hoàn hảo, mà đôi khi những khuyết điểm cũng trở nên đáng yêu trong mắt nhau. All your perfect imperfections. All your perfect imperfections. Tất cả những điểm không hoàn hảo của em. Chúng ta nhớ chú ý nói âm nhé. All your perfect imperfections. Danh từ imperfection là khuyết điểm. Imperfection. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose I'm winning, cause I give you all of me, and you give me all of you, of you. Hãy cho anh tất cả, anh sẽ trao tất cả cho em. Em là sự khởi đầu và cũng là sự kết thúc của anh. Ngay cả khi anh thất bại, anh cũng vẫn là người chiến thắng. Vì anh dành cho em tất cả những thứ thuộc về anh và em cũng vậy. Cấu trúc give something to somebody là đưa hay dành tặng ai đó cái gì. I'll give my all to you. Anh sẽ trao em tất cả. Động từ lose là thất bại. Lose. Lose. Trái nghĩa với lose là gì nào? That's right. Win. Chiến thắng. Win. Win. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down and around through every mood. Anh phải nói với em bao nhiêu lần nữa đây? Kể cả khi em khóc, em cũng đẹp lắm biết không? Cả thế giới này có thể hạ gục em, anh vẫn bên cạnh em dù vui hay buồn. Beat somebody down là đánh bại hay hạ gục ai đó. Beat somebody down. Mood là tâm trạng hay cảm giác. Mood. Mood. You're my downfall, you're my muse, my
destruction, my rhythm and blues can't stop singing, it's ringing in my head for you. Downfall là sự mất mát hay sự sụp đổ. Downfall, downfall. Muse là hồn thơ hay sự suy tư. Muse, muse. You're my downfall, you're my muse. Em là sự mất mát, là sự suy tư trong anh, là sự phân tâm tồi tệ của anh, giai điệu và những nỗi buồn của anh. My worst destruction, my rhythms and blues. Destruction là sự phân tâm hay đãng trí. Destruction. Rhythm là giai điệu hay nhịp điệu. Rhythm, rhythm. Các bạn đã quá quen thuộc với từ blue có nghĩa là màu xanh đúng không nào? Nhưng ngoài ra nó còn một nghĩa khác, đó là nỗi buồn. Blue, blue. Chúng ta có cụm make somebody blue là làm ai đó buồn. Ví dụ, don't make her blue. Đừng làm cô ấy buồn. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. Anh không thể ngừng hát, nó cứ văng vẳng trong tâm trí anh vì em. Những lá bài trên bàn, cả hai chúng ta đều là quân cơ, mạo hiểm tất cả dù cho nó rất khó khăn. Ý ở đây là mọi chuyện đã an bài, chẳng còn gì mà phải giấu nữa. Card là tấm bài. Card, card. Các bạn có để ý trên quân bài cơ có in hình trái tim không nào? Heart, ngoài nghĩa là trái tim ra thì trong tủ bài nó còn có nghĩa là quân cơ hay là quân bài cơ. Heart, heart. Bài hát đến đây là kết thúc rồi các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại toàn bộ các từ vựng và cấu trúc mà chúng ta đã học trong bài nhé. Smart mouth, việc nói năng thiếu tôn trọng người khác. Draw somebody in là lôi kéo ai đó vào. Kick somebody out là đẩy ai hay đá ai đó ra xa. Spin, xoay vòng. Pin somebody down, giữ chặt ai đó. To be going on, đang diễn ra. Magical, kỳ diệu, phép màu. Mystery, sự huyền bí. Dizzy, chóng mặt, choáng váng. Hit, va chạm, đánh. Head underwater, sống chật vật. Breathe, thở. Out of mind, mất trí. Curve, đường cong. Edge, đường biên, đường nét. Imperfection, khuyết điểm. Lose, thất bại. Wind, chiến thắng. Beat somebody down, đánh bại hay hạ gục ai. Mood, tâm trạng, cảm giác. Downfall, sự mất mát, sự sụp đổ. Muse, hồn thơ, sự suy tư. Destruction, sự phân tâm, đãng trí. Rhythm, giai điệu. Blue, buồn. Risk, mạo hiểm. Okay, that's all for today. I hope you enjoyed this video. Đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ Hana nhé. See ya! Thank you for watching the video.
Hãy chắc chắn rằng bạn đã đăng ký kênh và bật thông báo hoạt động của kênh bằng cách ấn vào nút đăng ký, sau đó ấn vào biểu tượng chuông và click vào ô nhận thông báo. See you next time.